มีเกียรติคะอีกสักครู่เราจะมีบริการเสิร์ฟอาหารที่จองล่วงหน้า Mình hạ cánh ở Phnom Penh. Từ Phnom Penh ngồi xe khách 4 tiếng tới cảng Sihanouk. Từ đây lại chở phà để tới đảo Koh Rong. Lên tới đảo, bỏ qua bến cảng nhộn nhịp hàng quán và khách du lịch. Mình đi túc túc thêm 20 km nữa để đi về phía bắc đảo. Tới một ngôi làng tên là Break Savay, một làng chài ven biển. Nơi đây hiện còn giữ được những nét đẹp nguyên sơ của một làng chài truyền thống Campuchia. Làng chài này là nơi sinh sống của 197 hộ gia đình với tổng cộng khoảng 800 người. Hoàng hôn buông xuống, thời khắc mọi người cùng nhau tận hưởng những tia nắng cuối cùng đang vương vấn nơi làng chài thanh bình. Tiếng trẻ nô đùa, tiếng sóng vỗ nhẹ nhẹ vào cột. Một khung cảnh vừa nhộn nhịp vừa thư thái đến lạ lùng. Mình ngồi đó giữa những người xa lạ mà thấy thật gần gũi. Trong khoảnh khắc ấy, mình chẳng cần tìm kiếm điều gì, vì sự an yên đã ngồi xuống ngay bên cạnh mình. Cùng họ lặng ngắm ánh chiều dần rút lui về phía chân trời, như lời chào nhẹ nhàng của một ngày sắp qua. Bình minh, ánh sáng đầu ngày nhuộm vàng mặt nước, những vệt nắng lấp lánh như trải dài vô tận. Mùi biển, mùi sớm mai, mùi của một ngày chưa vội vàng, sẵn sàng đón chào một ngày mới. Chỗ mình ở là một căn nhà nổi trên mặt biển với tổng cộng 4 phòng, nhưng trong gần một tuần ở đây chỉ có mình là khách nghỉ trọ duy nhất. Và đây là view từ khung cửa sổ phòng mình. Căn nhà nằm ngay ở cửa sông nên thuyền bè ra vào khá nhộn nhịp. Hàng ngày mình ngồi ở mái hiên lắng nghe những bản giao hưởng sống động đầy hứng khởi này vào từng thời điểm khác nhau trong ngày. Mình thích thú lặng ngắm tất cả mọi thứ diễn ra xung quanh, như thể muốn nhìn thật sâu vào một lát cắt của đời sống thật thà, cơ cực nhưng đầy sinh khí ấy. Dù chẳng thể chuyện trò gì với họ, nhưng nhìn những khuôn mặt sạm nắng, những ánh mắt rạng rỡ ấy, dường như ai cũng đang sống hết mình với biển. Mỗi chuyến ra khơi là một lần đánh cược, và mỗi buổi cập bến lại là một ngày mới bắt đầu. I'm hushing the dog on the chain. I'm lining up stones on the edge of the bank. Rally the troops for another refrain. I sing this softly to myself. I sing this softly to myself. I'm buried beneath the sand. There's no way to speak or reach out my hand. Watching the paper slowly unfold, bracing for news that I can't bear to hold. While I'm singing this song to myself, I sing this softly to myself. Tiếng sóng biển dịu dàng, làn gió thoảng mát rượi, mùi mặn mặn của đại dương. Mọi thứ thật yên tĩnh, chỉ có tiếng sóng và nhịp thở của đất trời.
Không còi xe, không tiếng người vội vã, chỉ là những âm thanh nguyên sơ như bản nhạc cổ xưa nhất mà thiên nhiên đã dày công giữ lại. Dù mình không là một phần của bức tranh ấy, nhưng khi đứng bên rìa thế giới đó, như đứng trước một bức tranh sống động đang tự vẽ bằng nắng, gió và nhịp sống mộc mạc. Đôi khi không cần thuộc về, chỉ cần hiện diện cũng là một cách sâu sắc để kết nối. Ở phía bắc của đảo có một bãi biển khá đẹp tên là Lonely Beach. Bãi biển đó cách chỗ mình ở khoảng 3 km. Một mình bao cả cái nhà nghỉ còn chưa đủ độ cô đơn, nên mình muốn tới cái bãi biển đó xem nó lonely cỡ nào. Ban đầu mình còn cố chấp đi giày, cố nhảy qua những chỗ bùn lầy. Nhưng tới khúc này đã phải xách giày, bước chân trần qua những vũng lội. Cảm giác ấy vừa tự do vừa gần gũi, được kết nối và cảm nhận từng sự tiếp xúc với đất, với cát, với đá sỏi. Mỗi bước chân là một lời thì thầm giữa lòng thiên nhiên giản dị mà bao dung. Người ta nói đi chân trần trên mặt đất giúp cơ thể cân bằng năng lượng. Nhưng với mình lúc này là cảm giác được trở về hồi mình học cấp 1, trên con đường làng nhão nhoẹt bùn đất sau những trận mưa hè. Qua đoạn đường ngập nước, đôi bàn chân mình chạm lên nền đất khô cứng, bỏng rát như lòng chảo nóng hổi. Nhìn cha con họ bước đi chân trần một cách nhẹ tênh, dứt khoát dưới cái nắng chang chang ấy, mình chợt cười với bản thân. Hóa ra có những điều vốn rất đỗi quen thuộc với người này lại là thử thách với người khác. Và có lẽ sự khác biệt này nằm ở sự từng trải. Thế rồi sau đó lại là một sự thầm thía khác. Một vũng nước nhỏ giữa trưa nắng cũng có thể trở thành một ân huệ ngọt ngào. Bãi biển cô đơn còn cách mình 1 km nữa. Tấm biển gỗ còn lại với dòng chữ phai màu: chào mừng tới thiên đường. Thiên đường có vẻ hơi quá lời cho một nơi xa xôi hẻo lánh. Không biết điều gì đang chờ phía trước, nhưng chắc chắn là rất đáng để bước tiếp. Một tấm biển gỗ nhỏ vỏn vẹn 2 từ Be present, hãy hiện diện. Đúng rồi, mình đang ở đây, thật sự ở đây mà. Đã bắt đầu ngửi thấy mùi biển trong hơi thở, đã nghe thấy tiếng sóng vỗ từ xa vọng lại, đã cảm nhận được lời gọi dịu dàng từ đại dương. Bãi biển cô đơn cuối cùng cũng đã hiện ra trước mắt. Nhưng mình không hề cô đơn, bởi có ngay 2 chú em chạy ra đón, chào đón một kẻ lạ mặt bước vào vùng đất của gió và sóng. Cũng không rõ đây là hoan nghênh hay đe dọa xâm lấn địa bàn. Dẫu có là gì, hello hai chú. Biển động, sóng lớn xô đẩy nhau, nước chờm tới sát bờ. Tán lá dừa nghiêng ngả uốn mình hứng đỡ sự nổi loạn của gió.
Vậy mà biển vẫn giữ nguyên màu xanh bí ẩn và kiêu hãnh. Trên chiếc võng sát mép nước, để mặc gió đung đưa, mình như con thuyền nhỏ giữa lòng bão, yên bình giữa giông tố. Thì ra là cảm giác này không phải trời quang mây tạnh, mà là khi lòng đủ lặng để ngắm cả giông tố mà vẫn thấy dịu dàng. Hơn 2 giờ trưa, mình lại tiếp tục quốc bộ hướng về thác nước. Theo chỉ dẫn, thác cách bãi biển vừa rời đi chừng gần 5 km. Ngồi dưới tán cây bóng mát, dù không hiểu họ đang nói gì, mình vẫn thấy thật vui. Vui vì được ở đây, nơi quán nước ven đường này, giữa đời sống không thuộc về mình, nhưng lại rộng lòng đón mình ghé ngang. Lê lết được chừng 2 km giữa rừng ngập mặn. Lúc đang ngơ ngác đứng giữa một ngã ba hoang vắng không biển chỉ đường, mình gặp một người bố trẻ đang chở con gái nhỏ đi tắm biển về. Nghe mình hỏi đường đến thác nước, anh dừng lại mỉm cười ngỏ ý cho mình một đoạn. Khi xe đi ngang qua nhà họ, anh nhẹ nhàng thả bé gái xuống chốc sân rồi tiếp tục chở mình xuyên qua những con đường cát và đá. Khi đã gần đến lối vào thác, anh dừng xe, vui vẻ vẫy chào và quay xe đi ngay sau lời cảm ơn của mình. Như thế, chuyện vừa rồi chẳng có gì to tát. Từ đó, mình lại một mình bắt đầu phần tiếp theo của hành trình. Hơn 30 phút băng rừng nữa, mình không biết điều gì đang chờ đợi phía trước. Chỉ biết là bầu trời bên trên đã đổi sắc, không còn một sợi nắng nào, còn những đám mây xám lại đang lặng lẽ kéo đến. Mình vừa mong đợi, vừa có chút cảm giác đáng sợ. Giữa cánh rừng âm u, cây cối rậm rạp, lối đi dần thu hẹp và con đường như bị hút sâu hơn vào trong tán rừng. Thỉnh thoảng có tiếng kêu của con gì đó vọng lại. Đúng là lúc này, trong cả khu rừng rậm này, chỉ có một mình thật. Thành thật thì mình cũng hơi rén, cảm giác bị nuốt vào giữa cánh rừng rộng lớn. Hơn cả nỗi sợ là sự mệt mỏi. Từ sáng đến giờ, mình đã đi bộ đâu đó khoảng 6-7 km rồi. Dù vậy, mình vẫn cố đấm ăn xôi. Đã đi đến đây rồi thì nhất định phải xem cho bằng được nơi cuối cùng mà đoạn đường này dẫn tới. Mỗi mũi tên đánh dấu trên cây là một lời nhắc nhở. Cứ đi rồi sẽ tới. Mình quay bằng điện thoại, cũng chẳng có tay cầm hay thiết bị chuyên nghiệp nào cả. Chỉ là tay giữ điện thoại, chân lần bước qua đá trơn và rễ cây ngoằn ngoèo. Vừa đi, vừa quay, vừa giữ thăng bằng. Nhìn lại thì cũng thấy hơi nguy hiểm thật.
Nhưng mình vẫn muốn ghi lại. Như thể nếu không lưu giữ những khoảnh khắc này, thì theo thời gian, mọi cảm xúc, ký ức cũng sẽ trôi tuột mất theo dòng nước đang gào lên dưới kia. Chưa kịp ra khỏi khu rừng thì trời đổ mưa. Mình may mắn kiếm được một cái chòi canh, ngồi đó trú tạm một lúc. Mình không dám tắm mưa, dù mưa giữa rừng có vẻ rất mát lành, bởi người vẫn còn đang đẫm mồ hôi sau đoạn đường dài. Một cơn mưa rào, một khoảng lặng vừa đủ, rồi mình lại lên đường. Sau một ngày quốc bộ, bàn chân mình ghi dấu qua ngót nghét 10 km đường. Đã tới lúc đôi chân được nghỉ ngơi, thả lỏng người để cơ thể được thở cùng nhịp với biển. Ngửa mặt lên nếm mùi vị của mưa biển, lạnh mà tươi mới lạ kỳ. Mình cố ghi nhớ mọi thứ: tiếng mưa, mùi nước, nhịp thở lặng lẽ của làng chài đang thu mình lại giữa cơn mưa. Một buổi sớm bình minh khác, cũng là ngày cuối cùng của mình ở đây. Tạm biệt nơi này sau gần một tuần chung sống. Chính nơi đây, những ngày này mình đã sống chậm lại, sâu hơn và biết ơn hơn. Cảm ơn vì đã thành một phần kỷ niệm của mình. Xin gửi tới các bạn chút nắng, chút gió và một khoảng trời bình yên nơi miền biển này.